Dạ alo chị Nga, em chào chị nhé. Chị đây thì cái đoạn đường này là đường quy hoạch 29 mét nè, ngay chỗ khu đất mình nè. Đây thì cái ngay khoảng cách này là mình đi xuống biển là tầm 800 mét nha chị nha. Đây là trường học. Đây là khu đất của mình. Và cái đây là cái đoạn đường kết nối ra đường ven biển nha chị nha. Đấy. Và đây phía trên bên kia là nó sẽ là trường học, và đây là khu dân cư hiện hữu luôn chị nha. Đó. Thì hiện tại đất đã mới san lấp vào sáng nay thì đã cũng sạch sẽ rồi chị. Đấy, khu dân cư đông đúc hiện hữu đây hết. Đấy, trường học ở đấy, và cái đường này quy hoạch là lên 29 mét và đi ra quốc lộ là tầm 500 mét nha chị nha.